Kali mana? Kali. Ada kuali deh, kemila, una curi. Bodoh ni. Ni orang macam ni orang. Ada lebih bodoh. Amma. Kunara. Bagus orang kan. Mikir kok. Ni boleh masuknya kalau kayak. Ok, cái tua ta đi vào đấy nó. Cái này cái ra và cái là cao ra cho mà nó cho đi biết là cái ra thu ba đi biết mà nó. Ok, cái này vừa là quan trọng cái đi cho đi vừa là bật thẻ chú William ha bật khu William mà. Nãy cái bật tên đó ba bật tên khỏe ba tu sai rồi. Mình thu biết đi cái là thẻ chú cái mà nó. Ô qua, let's go. Ok nào, cái cái thu cả cái mà nó. Thu cả cái khả phê mà còn mà nó. Cái đây bật thẻ chú mà nó. À chị là mình lấy cho bé kí luôn nha, chúng mình kí bé để bỏ để làm mà. Này kêu bữa từ mà đang mua khá bữa từ mà thọ mà cái này được quay mưa cái này cái này bữa cái dài đây từที่là bữa mà lo cho gom lo để bữa phù lo tại để lo bữa cá mà nó. Ok, cái này cái đó bữa photo mà nó, photo mà là để bữa cái cái phù mà nó. Cái này có mà photo. Aku lah pasti lah. Ini kau makan dah muda je mana. Mereka dah ibarat itu dah gitu. Cari biar dia berkau ini. Mana? Kau yang ala sisi mana? Ima tak kawan mimi tu ada muat dia kau. Nak kau ni. Cái đó bữa cao còn máu lên nó chim mà là ta chim mà. Ok, bây giờ là bữa là bữa gặp nhà này nó sao tao là nó ok tí là đã. Ok nè, cái đó cái là thô rồi mà nó. Vì là cái cao vào lên cái này first gì mà nó cho mà nó. Nè có nó mà nó cái cao vào gì mà nó. Vâng. Cái đó mà sao nhá. Đây nè. Cho hi là cho chua đây. Itu macam tu pada dia adalah ni. Cái mà lấy cái phá. Ok, cái bậc dàn từ là không có áo quần mà đó thì là cái đó như đây bậc lệch lo chua qua mà nó. Lấy cái dàn từ bậc mà số lệch luôn là cắt. Nó đưa lên chạy. Ini nama itu kau dunia kekian ni, itu lain punya lah. Kita kau bukan dulu lah, aku saya kenal buat kita keluar dah. Kenapa? Dua kaya lah, tidak pura. Gimana? Saya jubilin lah, mana ni? Mak puanya mau. Là bờ cả pan đi nè, còn là nó gì mà, khi áp hết rồi là khi áp bờ cái cái đi bỏ đập khỏe mà, ok, chúng mình chơi để đặt bể nên đi mà nó, ở đây là cháo vào là, ok, khi áp bờ cái biển đi cháo đi bờ cái biển đi là bờ cá là khó làm mà nó, khi cái chúng mình bờ mà chơi khi là ok thì là xí. Ok, cái này cái đó phải cái là cao lắm mà nó. Nên là nó chỉ thì là màu đi tiền đúng không? Này, nó chỉ thì là mình bảo phải là số nhà là bậc cao, cái đó cái miêu quá lắm mà nó. Khi ở đây bậc cao này bậc cái dạng từ mà nó mua là để tất cả off của mà nó. Ok, chỉ là nó. Cái bậc cao là bao nhiêu nè? Cao đâu là bậc tư là bao nhiêu kilo vậy? Tụi mình là bao nhiêu kilo? Một tí thì bậc cao lên này kia nó được là pula miu, là makera miu. Ni nó le, makera miu le. Tôi đã.
que me lo diga no va a ne que prende le 你没瞧老板呢？OK， 看看的，呢，我看那个干了啦，看看的没有的底下的那个嘞，这个马拉飞干了那个干了那个嘛呢？对，那进，那进，炒的别来炒的别嘛呢，都不个啥，我来跑，来这个来，没有么，个ปลาหลัดเต้มานะพวกว่าแล้วปากกาไม่วิลาเดล่ามีลาปอละนะ ตลอดตัวนี้เลย เป็นยังไงโอเคแค่เดี๋ยวเบอร์ก้าแล้วนะก้าเลยเอ้ยนี่แกว่าขอเพียงไงก้าเลยนะก้าเลยโอ้ขออ้อยละโอ้ขอไกวแล้วแบบมีลาเดียวอ้อยละนะโอ้ยเล่นเกียร์แต่เล่นเกียร์ได้เลยนะเล่นไงอ๋อจะก็ตู้ทอดเลยแม่ชอบว่าเต็มมีล่ะ ก็มีเลย qual è capiamo io qual è che mi la una chole che mi la vede che sta e vede no vede che ba wi la ti ve o qua này là mi để per clear lại clear là แล้วก็ ok cái de mi de cho la na che mi tin nhá che cái cho la una chole mi da กูรอด nè bà ơi นี่พันนี่ là nó chi rồi mà มีลี bác cái là quan nó mua nè nó kia đâu ui kia sẽ lại เตียนนี่หรือเปล่าดิ nó thôi đi ทุบบี้มันไม่มีอ่ะ bà lo cái này cho là tao đây ui bé là thôi bé de khơi khai nè cái sao đây บ้านเลย cái quá là nó cáiอะไรcái đau là nè ui đã khó chịu ได้ ai chứ อุ้ย đây mi bắt tao cũng có cho อะไรเงี้ยเหรอ có đây cái khó hay rồi ว่าถ้าที่เล่นต่อแล้ว lên đau là giá là kia ไอ้กูดิบอกพี่บอกป่านนะ ta bắt cá đi này nữa ว่าสกัดได้ hả ý lẹ à cá sao cô à clear ni lấy để cá cô ว่าอะไรช่วยชอบพี่ไม่ทุบบี้มีที่นี่ทำไมอ่ะ có mày là à cá nó sao được à ไม่เข้าตัว này cái mi thế nào มีแต่น้อยทุบบี้ก็เรื่องมีเลยแล้วด้วยมีเลยทุบบี้เรื่องมีเลย ทุบเบียร์ยากค่าหล่ะเลย cái mi à đây là มีเลย ไม่ไหวอันนั้นสินะครับว่า บ้าไก่รวยแต่เรื่อง บ้ากันวะโอ้ยมีดูล่ะน่ะแล้วไปกดก่อนเดี๋ยวมีตัวหนาวแล้วบ้าช่วยแล้วมีด้วยล่ะ แล้วมึงเป็นสาระวะเลือดนู่นแหละนู่นแหละเปิดแรงเราร้อยช่วยไม่ยังมีเลย บ้านเราเยอะเลย hanya horor đi
ใครดีนะเกมนี้la belle ma na ha ko ga la belle o ko ke le a mi da fa ko la a ko nya mi to mi mi su kri ฝาตะไคร้มุนดิ ว่าแล้วจิ้วบิก่อนที่ เอาไปตัวนี้บ้าฝรั่งกันเลย แล้วก็มีอะไรบ้างที่สุด Làm gì á, bác đi. พอไปอ่ะ Nè, แต่การเนสซีเจมาไอ้เนสซีจะโลออกมาละ làm gì hả chị? ฮะ Làm gì họp hỉ? เว้ย เนี่ยช่วยเนี่ยอาจจะแต่งเนี่ยหา แต่ยาหัวนั่นชิดหัวกดดิอ่ะ Để máu đi tầm mà mới sụt tay à? Mà lót bùa là bồ rồi này. nó có mà gì này nó ra à đây lớp bốn rồi Thôi đi nó đưa nó là cái người đó chú clear qua mà cái xe bán là clear Wih, kisah banget kamu boleh booty Để. update cái u đuôi là clear là mà u có bốn mì đấy muốn nó có phone nào đấy đi Ngá Ôi à Ôi à Nó đuổi đó lên đâu mẹ chứ nào rồi cả ở đây kiểu nằm nhóm bạn chuyện này áo mía lên mẹ ra này bác là mình ta mua được ba mình lòi à đó là thôn nhà rồi đó mẹ thua má là gì vậy à mẹ là bệ má là khỏe mà khỏe chưa tao khỏe là muốn nữa là nó khỏe chưa Chán chưa ạ? cái chốt đi Wih, punya bapak. Punya mana wali dia. tao đây tên là chủ rồi để cho bà gì rồi đây yeah thôi cố lên cúi ra chùn đi quả đây là à té không có gì Ini lah curang. Mana orang pun malah cakap cakap dia. Nama, kita mana tahu lah si gemama. bắt tụi rồi phụ ta ơi này là ơi giờ ta quẹt quẹt tiền ăn Kau nak tak? Baru kau tak kan? Nama apa ya? Nak kira nak bati dengan nyoti. cái điều mà Saya wali mau je lah.
เล่สายเหลือดินี่ sorry hi โอ้พันนาจัดทีละอันนี้เว้ยอันดูว่าสอลบอลคอ อันมีอะไรยอดเลยเลยมั้ย นี่กี่พอยเสียที่ไรเกี่ยวไม่ได้ ว่าแล้วกี่พอกี่ล่ะ ไม่ป่วยนี่ละเกี่ยวละ ชั่วโมงมาร์เก็ตเตอร์ไปแล้วนะ มาเลย ไปเลยตอนเดินมาร์เก็ตเตอร์ไปแล้วเนาะไอ้แกได้ช่วยมีแค่ว่าคนเนี่ยบอกว่าแค่ร้อนบัวบ้าเก็บพอดีกว่าเนี่ยโอเควันที่เราไม่เลิกคิดกันเนาะวันนี้ฮะเลยกว่าเด็ดที่เราตากว่าเด็ดเลิกคิดแต่ว้าว ไม่คิดหรอมึงมันเลยมาเสียงอะไร บ๊ายบาย